anh đang có bao giờ đối thoại với bản thân và chấp nhận rằng trong cái yếu tố về tìm hiểu về nhân vật này là chính mình á, cả những khoảng tối không, cả những cái điều mà mình có thể nghĩ không nghĩ mình tệ như vậy? Anh trải qua điều đó rất nhiều. Chúng ta không phải thần thánh. Chúng ta là con. Sau đó chúng ta là người. Và những tàn tích của phần con ở trong ta đó là lớn chứ em. Cho nên nếu như chỉ biết nhìn vào những cái đẹp của mình mà không biết nhìn vào những cái u tối của mình thì đấy không phải là một cuộc đối thoại lành mạnh. Xin chào mọi người quay lại với Education, mình là Hùng Võ, là host của chương trình. Thì tiếp tục với những nội dung của Education mùa thứ 2 thì hôm nay Hùng rất là hân hạnh mời đến phim trường ngày hôm nay của chúng ta một người anh, một nhân vật mà Hùng cũng rất là mong đợi có cuộc nói chuyện với anh, đó là nhà báo Phan Đăng. Xin cảm ơn Hùng và rất là vui bởi vì cuối cùng cũng có cơ duyên được gặp Hùng một ngày đời. Mọi người biết không, thực ra là anh Phan Đăng đã đề nghị với tổ biên tập là sẽ không có nói nhiều về thông tin về profile của anh. Hãy gọi đơn giản anh là nhà báo. Trước cái buổi nói chuyện này thì Hùng với anh Đăng có một cái tracking nhanh với nhau. Thì hai anh em có thống nhất một cái chủ đề, đó là hãy nói về những cuộc đối thoại. Thật ra là theo Hùng biết là anh Đăng đã có 3 cuốn sách đúng không ạ? Thì Hùng đã có nhân duyên đọc được 2 cuốn sách. Thì trong đó có 39 câu hỏi dành cho người trẻ. Và cuốn thứ 2 đó là 39 cuộc đối thoại đúng không ạ? Và trong đầu hồi đó Hùng nghĩ tới anh Phan Đăng giống như là người hội thoại. Thì đó cũng sẽ là cái chủ đề mà Hùng quyết định là sẽ cùng trao đổi với anh Phan Đăng trong cái buổi ghi hình hôm nay. Và Hùng xin phép được gọi anh Phan Đăng là người của những câu chuyện đối thoại, bên cạnh cái vai trò mà anh Phan Đăng muốn được nhắc tới là nhà báo. Anh Đăng ơi, để bắt đầu thì em muốn hỏi anh là cái nhân duyên nào để dẫn anh đến với những cái cuộc đối thoại? Trước hết thì ở góc độ nghề nghiệp thì anh là người học báo chí chính thống. Thế thì khi anh là sinh viên ở trường báo chí đó thì có 2 thể loại báo chí mà anh rất là yêu thích. Và anh biết rằng là sau này khi mình đi làm báo, mình sẽ gắn bó với 2 thể loại đó. Một là bình luận và 2 là đối thoại. Bởi vì mình thấy rằng là cái tạng của mình nó hợp. Chứ lúc đó mà anh học về phóng sự, anh học về ghi chép này, thì anh tự thấy rằng là mình không phải là một người có thể trở thành một cây phóng sự được. Và thời đó đó thì có những các cái thể loại đối thoại trên báo chí hấp dẫn lắm. Khi anh là sinh viên năm thứ nhất thì trong làng báo Việt Nam lúc đó có một tờ là An ninh Thế giới cuối tháng. Và lúc đó thì lần đầu tiên trong làng báo Việt Nam có những cuộc đối thoại dài 2 trang, 4.000 chữ do nhà thơ Nguyễn Quang Thiều và nhà thơ Hồng Thanh Quang thực hiện. Và những cái cuộc đối thoại đó nó là một cái điều hấp dẫn kinh khủng đối với những sinh viên báo chí như anh. Cho nên là ngay từ thời sinh viên đó, với những cái hấp dẫn đó và với những các cái nội lực vốn có của mình thì mình biết rằng là mình sẽ phù hợp với thể loại đối thoại. Sau đó lớn lên đó, mình đi làm nghề, mình gặp người nọ người kia thì cái nhu cầu hỏi về họ nó càng ngày nó càng lớn lên trong mình. Và cộng 2 cái lý do đó thì cuối cùng anh gắn bó với thể loại đối thoại. Đến cái mức mà bây giờ cứ 2 tuần đó là anh phải đối thoại với một người. Bởi vì anh đang giữ một cái chuyên mục là đối thoại và suy ngẫm ở trên tờ An ninh Thế giới giữa tháng cuối tháng, nơi mà anh cũng là thư ký tòa soạn. Yeah. Em rất là thắc mắc là thật ra là cái niềm yêu thích đó là từ giống như anh Phan Đăng chia sẻ là nó từ lúc anh Phan Đăng là sinh viên năm nhất rồi, đến giờ cũng 10 mấy 20 năm rồi đúng không anh? Đúng rồi. Thì em thắc mắc là vậy cái sự yêu thích và cái sự hiểu biết về cái chuyên đề đối thoại của anh Phan Đăng bây giờ á, nó khác gì so với ngày xưa? Thật ra ấy, có một cái lõi thế này này. Chúng ta đang nói về một thể loại báo chí là đối thoại. Trong đó có thể là có đối thoại báo in như anh đang làm, hoặc là đối thoại truyền hình, điều mà anh cũng đã làm. Nhưng mà bên cạnh đó đó có một điều mà anh rất muốn nhấn mạnh và anh nghĩ rằng là nó cần thiết vô cùng đối với người trẻ. Đó là đối thoại ở đây không đơn thuần là một thể loại của báo chí, mà đối thoại ở đây đó là kỹ năng để sinh tồn của loài người. Cái điều này quan trọng. Khi nào người trẻ thấy được là cái sự cần thiết của việc đối thoại trong đời sống thì lúc đó người trẻ sẽ biết tổ chức và phát triển cuộc sống của mình một cách hợp lý. Hùng cứ để ý mà xem, ở trên thế giới mà lúc nào mà nhân loại không đối thoại được với nhau là lò lửa chiến tranh xuất hiện.
sau cuộc chiến thế giới lần thứ hai năm 1945, thế giới phân cực, phe xã hội chủ nghĩa và phe tư bản chủ nghĩa là đối đầu, đối mặt, đối diện chứ không đối thoại. Và lúc đó thì cái nguy cơ về một nhân loại bị tàn phá là rất khủng khiếp. Có những câu chuyện vi mô hơn mà chúng ta có thể chia sẻ để người trẻ dễ hiểu hơn. Hùng có để ý những cái vụ mà các bạn trẻ tự tử vừa rồi. Ví dụ có một bạn trẻ, bạn ấy tự tử và bạn để lại một cái bức thư tuyệt mệnh nói rằng là bạn ấy học hành bị quá tải. Thì rất nhiều người phân tích các vụ tự tử. Người thì bảo là thôi học hành bây giờ phải giảm xuống đi, chứ để những cái người trẻ phải học hành như thế này thì sau vụ tự tử này sẽ có những vụ tự tử khác. Cho nên là sau một vài những cái vụ tự tử đó, có người đi công kích ngành giáo dục. Mà thật ra chỉ trích công kích ngành giáo dục là một thứ dễ nhất. Thì anh nhìn sâu vào những vụ tự tử đó. Và anh có viết một cái bài trên Viết và Đọc của Hội Nhà văn. Đằng sau những cái vụ tự tử của những người trẻ là gì? Đấy là cái chết của sự đối thoại. Người trẻ không đối thoại được với thầy cô. Người trẻ không đối thoại được với bố mẹ. Người trẻ không đối thoại được với con người bên trong của chính mình. Và khi người trẻ bị chết các cái kỹ năng đối thoại đó thì những cái tấn bi kịch rất khủng khiếp có thể xảy ra. Sau một cái chết, có phải là chúng ta cần phải giảm tải giáo dục không? Hay là phải dạy người trẻ cái kỹ năng làm sao để họ có thể chia sẻ và có thể nói ra được cái vấn đề của họ, đúng không? Chính xác. Nhỡ đâu có những người trẻ đó, họ thấy là học thế chưa đủ, cần phải học nhiều nữa thì sao? Sau một cái chết, có phải là chúng ta đề nghị giải toán các lớp chuyên không? Nhỡ đâu vẫn có những người trẻ yêu những cái lớp chuyên, thích những lớp chuyên đó thì sao? Cho nên vấn đề đó là bố mẹ hiểu con mình đến đâu, thầy cô hiểu học trò của mình đến đâu, và cái sự tương tác đối thoại giữa hai bên ấy, nó được thi triển đến đâu. Và khi mà cái kênh đối thoại hai bên đó nó bị chặn, nó bị tắc, thì đấy là lúc những bi kịch xảy ra. Ok, em nghĩ là để cho mọi người thể hiểu rõ hơn cái chủ đề mà anh em mình trao đổi á, thì bây giờ em muốn hỏi một câu hỏi nó bên lề chút. Nếu như vậy thì làm sao phân biệt được giữa một cái cuộc đối thoại với một cái cuộc trò chuyện thông thường? Trò chuyện thông thường tức là trong đời thường chúng ta gặp nhau, chúng ta trò chuyện, và có rất nhiều các đối tượng để trò chuyện. Chúng ta trò chuyện với bố mẹ ta cũng là trò chuyện. Chúng ta trò chuyện với thầy cô của chúng ta cũng là trò chuyện. Chúng ta trò chuyện với bạn bè của chúng ta cũng là trò chuyện. Cho nên bản chất của đối thoại đó, bản chất của nó là trò chuyện, nhưng nó là trò chuyện hai chiều. Phỏng vấn có thể là trò chuyện một chiều. Tức là tôi là nhà báo, tôi đến tôi gặp Hùng và tôi hỏi, Hùng trả lời. Nhưng đối thoại là trò chuyện hai chiều. Tôi đến tôi gặp Hùng, tôi hỏi, tôi nghe Hùng nói, và tôi cũng trình bày cái hiểu biết của tôi. Hai bên tương tác với nhau. Cho nên đó, cái bản chất rất quan trọng của đối thoại, hiểu ở cả góc độ như một thể loại báo chí, cũng như là ở góc độ là một kỹ năng trong đời sống. Đó là gì? Là sự tương tác. Đối sẽ gắn với rất nhiều những cụm từ sau đây: đối mặt, đối đầu, đối diện. Và trong các cái cặp phạm trù đó, đối mặt, đối đầu, đối diện, thì nó rất dễ xảy ra một nguy cơ, là nguy cơ độc thoại. Chỉ có một người nói thôi, chỉ có một người áp đặt thôi, chỉ có một chiều được ném xuống thôi. Nhưng nếu đối mà cắn vào chữ thoại là đối thoại thì nó là tương tác hai chiều. Và đây là điều quan trọng lắm. Tương tác hai chiều để hiểu nhau hơn. Nối tiếp cái ý đó thì em muốn hỏi rõ hơn một chút á. Thì làm sao mình biết được cái sự tương tác đó là ok, mình không chỉ muốn hỏi mà có vẻ mình cũng muốn được chia sẻ. Thì làm sao mình xác định được cái chuyện là nói và nghe như thế nào là hợp lý trong một cái cuộc đối thoại? Nếu như ở góc độ là một thể loại báo chí thì để tổ chức được một cuộc đối thoại đó, người ta đòi hỏi kỹ năng của nhà báo. Nhà báo là người làm chủ câu chuyện, đúng không? Nhà báo biết lúc nào hỏi, lúc nào cắt không hỏi nữa.
Nhà báo biết lúc nào là đẩy vấn đề lên kịch tính. Có nghĩa là có một cái ý định khai thác ngay từ đầu đúng không Chính anh? xác. Và lúc nào làm những cái chương trình có những cái nốt lặng để nhân vật chiêm nghiệm, thậm chí chỉ suy tư đấy, chả nói gì cả. Như vậy ý anh muốn nói ở đây đó, nếu như Hùng đang khai thác đối thoại ở góc độ là một thể loại báo chí, thì người thực hiện cái cuộc đối thoại đó là có đầy đủ những kỹ năng. Cho nên là tỷ trọng nào thì đấy là do cái người làm chủ của đối thoại đó tự quyết định. Nhưng nếu như hiểu đối thoại ấy, như một cái kỹ năng tương tác trong đời sống, thì cái chuyện là chúng ta chia sẻ cùng nhau, chúng ta không áp đặt, mà chúng ta tôn trọng ngay cả những sự khác biệt của nhau. Nếu anh không làm được điều đó, anh thất bại. Anh có nghĩ là ở người trẻ thì họ cần được nói nhiều hơn họ cần được nghe không? Đây là một câu hỏi rất là hay đấy. Tuổi trẻ thì có một đặc điểm, cả anh lẫn Hùng thì đều qua một cái tuổi trẻ mới lớn. Tất nhiên bây giờ thì chúng ta vẫn trẻ, Vẫn trẻ. Nhưng mà 10 năm trước thì chúng ta trẻ hơn bây giờ. Và cái trẻ của 10 năm trước ấy, nó khác so với cái trẻ bây giờ. 10 năm trước, 15 năm trước, anh với Hùng tốt nghiệp đại học này, thì lúc đó trong chúng ta có một cái ngã, cái bản ngã cá nhân. Và từ thời chúng ta trên ghế nhà trường cấp 3 cho đến tốt nghiệp đại học, thì chúng ta muốn thể hiện cái ngã đó. Đây là chuyện rất bình thường của tâm lý lứa tuổi. Và một trong những cách thể hiện cái ngã đó là nói. Nhu cầu được nói. Thời đó đó, đôi khi chúng ta biết một, chúng ta nói một. Mà thậm chí đó, chúng ta biết một, chúng ta còn nói nhiều hơn một. Vì nó xuất phát từ một cái tâm lý là muốn thể hiện bản thân. Anh hiểu cái tâm lý đó. Cho nên bây giờ nhiều lúc anh đi nói chuyện với các người trẻ đó, bạn trẻ, mà thấy các bạn trẻ gồng mình lên để mà thể hiện cái tôi đó, là anh rất tôn trọng. Bởi vì chính mình ngày xưa cũng đã từng trải qua cái điều đó. Cho nên đó, thời mới lớn mà có cái nhu cầu muốn nói, muốn thể hiện bản thân, muốn chứng tỏ giá trị, thì anh cho rằng chuyện bình thường. Nhưng nó sẽ có một sự bất thường nếu như mãi nó cứ như thế. 5 năm sau vẫn muốn chứng tỏ như thế, 10 năm sau vẫn muốn chứng tỏ như thế, đến khi trở thành hùng võ như bây giờ rồi mà vẫn muốn chứng tỏ như thế, rồi 5-10 năm sau nữa vẫn muốn chứng tỏ như thế. Tức là khi anh không nhận ra là có những lúc đó, anh phải nén cái ngã anh xuống. Anh phải luyện tập để dừng cái tôi của anh lại, để thay vì nói, anh nghe người khác nói. Nếu anh không có một cái biến chuyển như thế đó, thì anh không phát triển một cách lành lặn. Vậy một cái Phan Đăng ở bây giờ so với một Phan Đăng ngày xưa trong những cái câu chuyện đối thoại nó sẽ khác nhau như thế nào anh? Rất nhiều. Vừa rồi anh có làm một cái clip ở trên kênh YouTube Nhà báo Phan Đăng đó, là có một cái tiêu đề là phải biết dừng để chạm vào an lạc. Thì anh có kể là ngày xưa đó, khi anh viết báo đó, thì chữ nghĩa của anh là nó cứ tuôn ra bên ngoài. Và ngày xưa khi anh bình luận truyền hình nữa, chữ nghĩa của anh ấy, ngôn ngữ của anh ấy, nó cũng túa ra bên ngoài. Nhưng mà bây giờ anh nói chậm hơn rất nhiều, anh viết chắt lọc hơn rất nhiều. Và những người hiểu anh đều nói rằng là chữ nghĩa khi anh viết và ngôn ngữ khi anh nói nó quấn vào bên trong. Tại sao mình có một cái sự thay đổi được? Tại vì cuộc sống dạy mình là không phải lúc nào cũng trồi lên để nói, mà phải biết ngừng lại để làm hai điều quan trọng vô cùng. Một là để nghe người khác nói, bởi vì phải nghe người khác nói thì mình mới có sự tương tác, và phải có sự tương tác thì mới có phát triển. Và hai là cái điều này để quay về nhìn vào bên trong. Khi chúng ta có một cái năng lực là quay về nhìn vào bên trong, thì chúng ta cũng sẽ trồi ra bên ngoài một cách sâu sắc hơn và nhiều chiều hơn, thay vì chỉ khư khư áp đặt và thể hiện. Cái sự thay đổi đó là đến bởi vì sau rất là nhiều năm anh có một cái tri thức, anh có một cái kỹ năng nghề tốt hơn, hay là nó đến từ một cái trải nghiệm cá nhân nào đó của anh? Nó đến từ hai thứ.
Thứ nhất đó là nó đến từ một quá trình làm nghề đã. Anh là người làm về truyền thông, cho nên là anh tiếp xúc với dư luận xã hội, với những khen chê của những người đọc bài báo của mình, của những người xem những chương trình truyền hình mình làm, của những người xem kênh YouTube mà mình xây dựng. Cái điều đó nó giúp cho mình có những cái trải nghiệm quan trọng. Và mình chợt nhận ra một cái câu mà ngày xưa mình nghe thì mình tưởng rất sáo, nhưng mà lại rất đúng. Ai chê ta nhưng chê đúng là thầy ta. Và nhờ những người chê mình mà mình lại tiến bộ được hơn. Nhận thức được cái điều đó với anh đó, anh không dám nói với người khác, là điều rất quan trọng. Đó thì những cái trải nghiệm của đời sống, mình mới thấy rằng là có những người đôi khi họ chê mình hơi nghiệt ngã một chút, thậm chí là hơi móc máy một chút, nhưng mà mình vẫn nhìn thấy trong đó những cái lý tính của vấn đề, thì mình thay đổi. Cho nên là chính từ những góp ý đó, ngày xưa anh nói rất nhanh. Nếu như Hùng mà xem những cái clip anh làm khoảng 3-4 năm trước thôi, và xem những clip anh làm khoảng 1-2 năm trở lại đây, là hai cách nói khác hẳn nhau. Thì đó, những các cái trải nghiệm, các cái tương tác, nó làm mình nhận ra điều đó. Thứ hai nữa đó là ở anh thì có một chút thiền. Càng ngày thì anh càng chạm được vào thiền nhiều hơn. Và khi chạm được vào thiền nhiều hơn đó, thì mình sẽ có một cái chức năng là làm chủ tâm tốt hơn. Và làm chủ tâm tốt hơn đó, thì mình sẽ có một sự tĩnh lặng trong tâm hồn nhiều hơn. Thì hai cái đó giúp cho anh thay đổi. Em tiếp tục sẽ hỏi xoáy vào một Phan Đăng ở tuổi trẻ. Làm sao để anh vượt qua được cái cảm giác tổn thương khi mà bị đánh giá, rồi làm sao anh vượt qua được cái tôi. Tại vì thông thường một cái mà thấy người trẻ hay phải đối mặt đó là peer pressure, là cái áp lực từ những người bạn bè đồng trang lứa. Thì trong đó có cái áp lực đó là họ cũng hay nhận xét tôi, họ cũng hay đánh giá tôi, nhưng mà họ chắc gì họ đã hơn tôi, chắc gì họ đã nói đúng. Thì làm sao mình giữ được một cái lý trí, giữ được một cái sự sáng suốt để mình đi qua cái sự tổn thương đó, đi qua những cái judging đó, để mình có thể lắng nghe được những cái gì mà giúp cho mình phát triển hay là tốt hơn thông qua một cuộc đối thoại đó. Làm gì để giữ được? Làm gì để không bị tổn thương trong cái áp lực đồng trang lứa? Thứ nhất, em đừng kỳ vọng là tất cả những người trẻ sẽ tránh được điều. Mình nói thì nói thế thôi, người trẻ có nghe chúng ta thì cũng nghe thế thôi. Và bản thân khi chúng ta còn trẻ đó, cũng có người dạy dỗ chúng ta mà, nhưng mà chúng ta cũng nghe thế thôi. Khó tránh lắm, chúng ta sẽ phải thất bại. Và thất bại đó là có ý nghĩa. Anh thất bại nhiều chứ. Anh cũng đã từng rất là tổn thương khi gặp phải những cái đánh giá không đúng. Ví dụ nhé, thời ngày xưa khi anh còn bình luận bóng đá chẳng hạn, anh có nói một cái câu rằng là năm nay Liverpool khó vào top 3. Thì ai đó họ rất ác ý, họ lại lấy cái ảnh anh, xong họ ghi là nhà báo Phan Đăng 2 chấm, Liverpool chưa bao giờ vào top 3. Mà Liverpool là đội mà vô địch giải Ngoại hạng Anh rất nhiều lần. Mà thời đó anh là một bình luận viên bóng đá, làm sao anh lại không biết cái điều đó. Nhưng mà những fan hâm mộ của Liverpool đó, họ không cần kiểm chứng thông tin, họ chỉ nghe người ta cắt cúp dàn dựng, mà chúng ta gọi một cái từ gọi là ấn chữ vào mồm mình nữa. Họ vào họ tấn công Facebook của anh, họ chửi bố mẹ, họ hàng ông bà tổ tiên, dùng những cái từ rất là kinh khủng. Sao mày lại ngu thế? Mày là một bình luận viên bóng đá mà mày lại không biết rằng là Liverpool đã từng vô địch giải Ngoại hạng Anh, mà lại dám nói là chưa bao giờ vào top 3. Và trong cuộc đời làm truyền thông của anh đó, rất nhiều lần anh bị cắt cúp như thế. Hoặc là ai đó họ ác ý với mình, hoặc là ai đó thật ra họ cũng chả ác ý gì đâu, họ muốn giật một vấn đề lên để câu like, câu view trên mạng xã hội. Thì cái giai đoạn mà ngày xưa đó, anh cũng từng bị tổn thương bởi những điều đó đấy chứ. Cho nên là nếu những người trẻ mà bị tổn thương bởi những điều đó là chuyện bình thường. Vấn đề là
mình sẽ lớn lên sau những tổn thương được không? Anh có những người bạn cũng làm về truyền thông, cũng đã từng bị hiểu lầm, cũng đã từng bị giật gân câu like, câu view, và cũng đã chịu những cái tổn thất tinh thần giống như anh. Nhưng những người bạn đó không vượt qua được, và bây giờ họ không làm nghề nữa. Cho nên ý anh muốn nói ở đây là cái chuyện mà chúng ta bị tổn thương phải thấy đấy là chuyện bình thường. Nhưng sau đó chúng ta phải ứng xử được với cái tổn thương đó. Chúng ta dần dần chúng ta sẽ phải hiểu rằng là thôi làm sao chúng ta có thể đi thanh minh với cả thiên hạ được. Đúng không? Chúng ta không thanh minh được cả thiên hạ. Nhưng chúng ta làm thế nào đó để không xấu hổ với chính cái lương tâm nghề nghiệp của mình, thì điều đó là ngọn đuốc để soi sáng. Trong một bộ kinh, Đức Phật có nói một cái ý như thế này này: nếu lòng ta đó như một cốc nước, người ta ném một nắm muối vào thì cốc nước sẽ mặn. Nhưng nếu lòng ta là một dòng sông, người ta ném một nắm muối vào, nước sông không vì thế mà mặn. Mà cuộc đời ấy mà, làm sao em tránh được cái việc người ta sẽ ném muối vào đời em? Nhưng em không thể bắt người ta không ném, mà em hãy biến lòng mình cố gắng từ một cốc nước thành một dòng sông. Em đang hiểu là khi mà có một cái khó khăn thì thông thường anh đang sẽ dành thời gian để đối thoại với bản thân nhiều hơn. Trong khi bản thân anh là người có, em nghĩ là anh biết nhiều người. Vậy tại sao khi trong những lúc khó khăn như vậy, trong những cái hoàn cảnh như vậy á, anh đang lại không chọn cái chuyện là tìm đến một ai đó để có những cái cuộc đối thoại? Phải nói rằng là những nhân vật mà anh đối thoại đó, phần lớn đều là những nhân vật rất thú vị. Và đâu đó trong những lúc khó khăn, anh cũng nhớ đến họ. Ví dụ, ngày xưa huấn luyện viên trưởng đội tuyển Việt Nam ấy là ông Henrique Calisto. Thì cái năm 2008 đó, cái đội tuyển Việt Nam của ông Calisto đó đá đến 10 trận không thắng, và ông bị stress khủng khiếp. Thế nhưng mà cuối cùng ấy, thì chúng ta lại vô địch AFF Cup. Thì sau này anh có hỏi Calisto rằng là thế cái lúc đau khổ đó ông vượt qua bằng cách nào? Thì Calisto có nói với anh một cái ý là lúc đó tôi nhớ đến những người đau khổ ở châu Phi mà tôi đã từng gặp. Đội tuyển của tôi thua 10 trận chứ 50 trận, tôi stress thế stress nữa cũng không đau khổ bằng những người ở châu Phi. Cho nên là cái đau khổ của tôi đó nó cũng chả là gì cả. Thì đôi khi mà anh vấp phải chuyện nọ chuyện kia đó, anh cũng nhớ đến những cái cuộc đối thoại như thế. Rồi anh nhớ đến những cái cuộc đối thoại về những cái vấn đề của lịch sử, với những cái đau khổ của các thân phận lịch sử, với giáo sư Vũ Minh Giang chẳng hạn. Rất nhiều, rất nhiều. Nhưng nó không thể là một cái điểm tựa cốt lõi. Bởi vì khi em còn phải dựa vào một ai đó ngoài em để em hóa giải vấn đề của chính em, thì có nghĩa là em còn bị phụ thuộc vào bên ngoài. Cho nên loáng thoáng nhớ về họ, không phải để tựa vào họ, mà để quay vào con người bên trong này. Và chỉ có con người bên trong mới giải quyết được. Thật ra em sẽ tiếp tục quay lại rất là thực tế với người trẻ. Nghĩa là thật ra là em hoàn toàn đồng tình với anh. Nhưng mà khi mình nói với đối tượng người trẻ thì thật ra hầu hết các bạn ấy sẽ cần rất nhiều cái trải nghiệm để đi đến cái bước đó. Đúng. Cái việc các bạn hay phải làm đó là tìm một cái người để mà ít nhất là nói cái vấn đề mình ra. Thậm chí là có thể các bạn ấy cũng không cần đối thoại, các bạn ấy cũng không cần nhận lại cái sự phản hồi thông tin. Thì ra em có một cái thắc mắc, em muốn đặt cái câu hỏi cho anh Phan Đăng, đó là mình có một cái, nếu là anh có cái lời khuyên cho bạn trẻ đó không? Có nghĩa là mình nên nói ở một mức độ như thế nào, mình nên nói ở một cái chừng mực gì, và mình nên chọn lựa đối tượng để có những cuộc đối thoại sao mà thật sự là giúp đỡ được mình giải quyết vấn đề. Thật ra thì cái việc mà tìm một đối tượng bên ngoài đó để trút bầu tâm sự trong những cái hoàn cảnh mà thế giới tinh thần của chúng ta đang biến động cũng tốt mà. Lúc mà mình đau khổ thì chỉ có một người nghe mình thôi đã là sướng lắm rồi. Thì đấy cũng là một giải pháp. Và trong quá trình trưởng thành, người trẻ tựa vào những giải pháp như thế không sao cả. Thậm chí có thể tựa vào những giải pháp mang tính chất chuyên nghiệp hơn là tìm đến bác sĩ tâm lý, không sao cả. Nhưng chúng ta phải hiểu rằng
nó không phải là giải pháp cốt lõi. Sau một đau khổ đó, có thể tiếp tục là một đau khổ. Sau một bất hạnh đó, có thể tiếp tục là một bất hạnh. Nay em dồn tâm sự với một người bạn này, sau em dồn tâm sự với một người bạn này, sau nữa em lại dồn tâm sự với một người bạn này. Nhưng suy cho cùng, chỉ có chính em mới giải quyết được vấn đề của em. Hùng có biết là trước khi nhập diệt đi, cái câu cuối cùng Đức Phật nói là gì không? Đức Phật nhập diệt thì nhiều đệ tử của Đức Phật không khóc đâu. Bởi vì phải không khóc thì mới hiểu đúng cái triết lý vô thường, sinh lão bệnh tử. Nhưng có một người này không chịu được và khóc đấy. Ananda. Ananda là người mà mấy chục năm ở gần gũi lo khăn áo cho Đức Phật. Và thấy cái cảnh mà Đức Phật chuẩn bị nhắm mắt đó, thì Ngài rơi nước mắt. Và câu cuối cùng mà Đức Phật nói trước khi nhập Niết Bàn là thế này này. Này Ananda, ngươi đã đi theo ta mấy chục năm. Điều đó thật đáng để ghi nhận. Nhưng việc đi theo ta như vậy đó không giúp ngươi giải thoát. Em thấy không? Tựa vào Đức Phật cũng không giải thoát được. Đức Phật nói thế đấy. Này Ananda, hãy là ánh sáng để soi tỏ chính ngươi. Ý của Đức Phật là gì? Ngay cả khi tựa vào Phật cũng không giải thoát được. Đức Phật chỉ cho chúng ta một phương pháp tứ diệu đế, bát chánh đạo để giải quyết nỗi khổ niềm đau của cuộc đời. Nhưng có giải quyết được không ấy là việc của ta, chứ không phải là việc của Phật. Cho nên cái câu là này Ananda, hãy là ánh sáng soi tỏ chính ngươi, anh thấm thía vô cùng. Phật cũng chả cứu được mình, chỉ có mình mới cứu được mình thôi. Cho nên đối thoại với chính mình là điều quan trọng nhất. Em cũng rất đồng tình cái chuyện là sẽ phải quay trở về bên trong, đối thoại với chính mình. Nhưng em lại tiếp tục thắc mắc, một cái người mà có rất nhiều cái cuộc đối thoại với những cái nhân vật bên ngoài á, thì nó có giúp anh hiểu hơn về bản thân anh không? Đối thoại với người bên ngoài, mục đích là để làm gì? Mục đích thứ nhất là để hiểu về người bên ngoài đã. Khi ta gặp một người mới, có nghĩa là ta được xúc chạm với một vùng trời mới. Mà xúc chạm với cái vùng trời mới đó, được đối thoại với họ, là được hiểu về thế giới của họ, hiểu về con người họ, được sống cùng với những suy nghĩ của họ. Mà cuộc đời rất là hạnh phúc khi ta được đồng hành với suy nghĩ của người khác. Nhưng trong cái quá trình sống cùng với những suy nghĩ của người khác thì sẽ có những khoảnh khắc mà cái bên ngoài đó nó dội vào bên trong ta, và nó cũng giúp ta hiểu chính ta hơn. Và ý nghĩa đối thoại nó nằm ở đó, là sự tương tác. Ta hiểu người và ta cũng hiểu mình. Em hãy tưởng tượng một con người đó lớn lên không gặp ai cả, chỉ quanh quẩn ở trong 4 bức tường thôi, thì làm sao hiểu được mình? Phải đi ra xã hội, phải gặp Hùng, phải gặp anh Đăng, phải gặp rất nhiều người khác để mà trò chuyện, để mà chia sẻ. Và từ từ những trò chuyện chia sẻ đó nó dội vào, nó lóe lên trong mình những ý tưởng, nó lóe lên trong mình những giá trị, thì cuối cùng cũng là để mình hiểu mình hơn. Những năm gần đây thì có cuộc đối thoại nào nó đặc biệt quan trọng mà khiến cho anh đang nhìn nhận thấy bản thân mình sâu sắc và rõ ràng hơn những cuộc đối thoại khác không? Thật ra thì với anh, mọi cuộc đối thoại của anh đều thấy nó quan trọng. Anh có thể lấy một ví dụ để mà Hùng và các bạn trẻ hình dung. Khi mà anh đi nói chuyện với người trẻ ở một số trường học đó, cái câu mà anh nhận được luôn luôn là thế này: trước mỗi kỳ thi là bọn em áp lực lắm. Thế bây giờ làm thế nào để giải quyết được áp lực? Người trẻ hỏi anh câu đấy rất nhiều, và người trẻ rất sợ áp lực. Thì anh có kể cho người trẻ cái cuộc đối thoại của anh với thầy Lê Bá Khánh Trình. Thầy Lê Bá Khánh Trình đó, năm 1979 đó, là người mà đạt giải nhất của cái cuộc thi toán quốc tế. Thế khi bây giờ anh gặp lại thầy, anh đối thoại, anh mới phát hiện ra cái câu chuyện thế này. Cái năm 79 đó, hóa ra lúc đọc đề thi toán quốc tế xong đó, thì thầy Lê Bá Khánh Trình mới làm bài. Và làm bài xong rồi thì mới biết là thôi chết rồi, mình đọc nhầm đề bài. Cho nên cái bài toán đó lẽ ra phải giải xuôi thì thầy đi giải ngược.
Thế nhưng mà bây giờ thời gian thì sắp hết rồi. Mà bây giờ mà đi giải xuôi lại đó thì không còn thời gian nữa. Thì bắt đầu từ trong cái áp lực đó, tự nhiên có những cái khoảnh khắc nó lóe lên, nó sáng lên. Thì thầy mới làm một cái điều thế này này. Thầy đi tìm một chiếc cầu để biến toàn bộ cái giải ngược ở trên ấy, nó thành xuôi. Và nhờ cái cầu đó mà cuối cùng bài giải của thầy Lê Bá Khánh Trình đó còn xuất sắc hơn cả bài giải của đáp án của ban tổ chức. Em có nhớ câu chuyện đó là cái giai thoại là được một cái giải đặc biệt, bởi vì không chỉ là giải đúng đâu mà còn là do cái cách giải của anh của thầy Trình thời điểm đó là nó còn hay hơn, xuất sắc hơn đáp án. Chính xác. Thế thì em thấy câu chuyện đấy rút ra ý nghĩa gì ạ? Có phải là áp lực lúc nào cũng tồi tệ? Hóa ra áp lực đó, ở một góc độ nào đó, nếu chúng ta ứng xử với nó tốt ấy, nó lại trở thành động lực. Chính trong áp lực khủng khiếp thì những phát kiến thiên tài đôi khi lại ra đời. Nhưng có phải là tự nhiên mà có được những cái phát kiến đó không? Thì thầy Trình có nói rằng là trước cái kỳ thi đó, thầy đã đọc một cuốn sách toán của Pháp. Đọc đến mức mà giải xuôi, giải ngược, giải chéo kiểu gì cũng giải được. Tức là thầy đã có một sự chuẩn bị về tri thức rất là vững vàng. Và cuộc đối thoại này nhắc nhở chúng ta điều gì? Với những người trẻ, trong một lĩnh vực nào đó, trong một kỳ thi nào đó, khi bạn đã có một sự chuẩn bị tri thức vững vàng rồi, thì kể cả áp lực diễn ra, có khi nó lại trở thành động lực để bạn lóe lên những ý tưởng mới, những ý tưởng hay, những ý tưởng lạ. Thế còn nếu như bạn không có sự chuẩn bị, bạn lười, bạn không tầm sư học đạo, không chuẩn bị cái gì cả, thì áp lực chắc chắn sẽ giết chết bạn. Vậy cái sự kết nối với bản thân của anh trong cái câu chuyện đó là gì anh? Đó là gì? Em làm một cái lĩnh vực gì đó, em đều phải có một sự chuẩn bị tri thức rất là kỹ. Thứ hai nữa đó, em đừng sợ chịu áp lực. Khi em đã có một sự chuẩn bị kỹ rồi đó, em bình tĩnh đối diện với áp lực, thì toàn bộ cái sự chuẩn bị kỹ đó cộng với những cái hưng phấn có thể tạo ra từ áp lực đó có thể lại khiến em thăng hoa đó. Mà thi toán chỉ là một kỳ thi thôi, chứ cuộc đời của chúng ta có bao nhiêu kỳ thi. Chúng ta lấy vợ là một kỳ thi, chúng ta lập nghiệp là một kỳ thi, chúng ta start up là một kỳ thi. Và người trẻ sẽ phải trải qua rất nhiều những kỳ thi cuộc đời như thế. Thì chỉ từ một cuộc đối thoại với thầy Lê Bá Khánh Trình, nó cho anh rất nhiều ngẫm nghĩ về việc là đó, chúng ta chuẩn bị và đối diện với áp lực của những kỳ thi cuộc đời như thế nào. Nhưng nếu trong trường hợp thầy không giải được thì sao? Thì điều đó nó có ý nghĩa gì? Thì đấy là chuyện bình thường. Đức Phật nói một cái ý thế này: có một người bắn vào chúng ta một mũi tên, chúng ta chưa chết ngay đâu, nhưng tự chúng ta bắn đúng vào cái vết thương đó một mũi tên thứ hai. Tức là chúng ta lo lắng này, chúng ta sợ hãi này, chúng ta tuyệt đối hóa cái vết thương đó này, thì chính cái mũi tên thứ hai đó mới làm chúng ta chết. Thành thử ra đó, ngay cả khi thầy có thất bại thì cũng phải thấy đấy là chuyện rất bình thường. Gần đây khi mà chuẩn bị một cái cuộc đối thoại một cái nhân vật đặc biệt nào đó thì anh Phan Đăng có áp lực không? Anh luôn luôn có một chút áp lực. Áp lực nó đến từ đâu anh? Đến từ thứ nhất là tầm vóc của nhân vật. Thứ hai đó là áp lực đến từ thế này này, sự cũ kỹ của mình. Khi mà em đối thoại với 50 người đầu tiên trong cuộc đời thì em thấy là cuộc đối thoại nào nó cũng mới mẻ. Nhưng khi em đối thoại đến hàng trăm nhân vật rồi, mà bây giờ anh không nhớ là anh đối thoại với bao nhiêu người rồi, thì trong cái nếp tư duy của anh ấy, kiểu gì cũng sẽ có một vết hằn. Đôi khi em làm một cái điều gì đó nhiều quá, nó thành một kỹ năng và nó biến mình trở thành một người cũ kỹ. Nhưng mà khi mình ý thức được về cái áp lực đó thì mình lại có sự chuẩn bị để hóa giải nó. Mình ý thức được tầm vóc của nhân vật thì mình sẽ có sự tìm hiểu về nhân vật hết sức kỹ lưỡng. Khi mà mình ý thức được là cái nguy cơ cũ kỹ trong mình thì mình sẽ có một cái chuẩn bị để mình thoát khỏi một cái định dạng trong mình, phá khỏi những cái công thức cũ mòn ở trong mình. Và anh không dám nói là anh thoát được những các cái bẫy đó một cách thành công, nhưng anh luôn có ý thức để thoát bẫy. Nhưng mà làm sao để anh biết được là thật sự mình đã thoát hay chưa thoát? Nó sẽ là một cái sự đối thoại với bản thân anh, hay anh cần có một cái sự kiểm chứng hay một cái góc ý kiến, một góc độ nào khác từ người khác?
Những cuộc đối thoại báo in thì anh thường đi thực hiện một mình. Sau khi về đọc lại bài đó, so sánh với những bài trước là mình biết mình thành công hay thất bại. Là cái bài này nó có na ná bài trước không nhỉ? Cái cách hỏi này nó có na ná không nhỉ? Và lúc đó cái năng lực tự phản tư mình là rất quan trọng. Thế còn những cái buổi mà đối thoại ghi hình nữa thì anh có một bạn trợ lý. Và bây giờ anh làm mới bằng cách thế này. Bạn trợ lý đó cũng chuẩn bị kịch bản. Và anh ghép với cái kịch bản của anh. Thì anh nhặt rất nhiều điều mới từ đầu óc của bạn trợ lý đó. Và sau đó khi mà dựng clip lên để phát trên kênh Nhà báo Phan Đăng, anh có cái mục là Phan Đăng hỏi chuyện. Là mỗi một tuần anh đối thoại với một người. Thì anh luôn luôn nghe góp ý phản biện của bạn trợ lý đó. Thì những cái góp ý của bạn trợ lý bây giờ, rồi của khán giả, tất cả những cái điều đó sẽ biết rằng là mình có thoát bẫy cũ kỹ trong mình được không. Em cũng rất là thắc mắc luôn, với một cái người mà được đào tạo có cái nghề nghiệp về thực hiện và có cái đam mê để thực hiện những cái cuộc đối thoại với rất nhiều nhân vật khác nhau á, thì làm sao mà anh giữ được cái cảm giác thật sự muốn đối thoại với người đó? Lý do em đặt câu hỏi này vì cũng quay lại với người trẻ. Em nghĩ một người trẻ, thật ra chúng ta rất là dễ rơi vào một cái bẫy á, là chúng ta dễ có một cái sự tò mò, một cái sự ham muốn tìm hiểu với một cái người xa lạ nào đấy, một nhân vật mới nào đấy. Nhưng thường chúng ta sẽ take for granted, có nghĩa là chúng ta sẽ xem những cái người mà xung quanh cuộc sống chúng ta là hiển nhiên. Những cái cuộc đối thoại với những người thân thiết với mình á là thường là những cuộc đối thoại mà nó kém chất lượng nhất. Và dẫn đến cái chuyện là tại sao mình không đối thoại được, mình không kết nối được, mình không chia sẻ được. Thật ra ở góc độ tâm lý đó thì đây là một chuyện bình thường. Là bởi vì những người mà xa lạ với ta đó, họ đã có một hấp dẫn với ta rồi. Đó là họ có những bí mật mà ta chưa chui được vào những bí mật. Thế còn những người gần ta đó là có cái gì là ta biết hết rồi. Cho nên có câu là gần chùa coi Bụt bằng anh. Đấy, cái người xa đó đến chùa thấy ông Bụt đó rất là thiêng liêng, nhưng cái người trong chùa chưa chắc đã thấy ông Bụt đó thiêng liêng. Cho nên chúng ta thấy rằng là ở góc độ tâm lý đó, thì đấy cũng là chuyện bình thường. Đấy. Nhưng cái bình thường đó nó có tạo ra sự bất thường hay không? Thì cái chỗ này là chỗ mà cần phải phân tích này. Phần lớn đó, chúng ta bị ảnh hưởng bởi định kiến và thiên kiến. Hôm nay lần đầu tiên gặp Hùng, anh chưa biết gì về em cả. Anh không có một định kiến nào về em cả. Nhưng mà tuần sau gặp lại thôi, anh đã có định kiến về em. Anh đã có thiên kiến về em. À, Hùng là một người ABC thế này. Và cái cuộc gặp gỡ lần sau đó, nó sẽ bị ảnh hưởng rất nhiều bởi những cái định kiến và thiên kiến đó. Thế thì đó, Đức Phật mới dạy chúng ta một điều là thế này này. Chúng ta phải cố gắng tắt đi mọi nguồn định kiến và thiên kiến. Và khi nào em tắt được các cái nguồn định kiến và thiên kiến đó, em nhìn đối tượng đó như nó chính là, chứ không phải như em phóng chiếu, thì em sẽ tìm thấy sự mới mẻ. Anh đang sống chung với một người. Và nếu như nói rằng là mỗi một ngày anh tìm thấy một điều mới về người đó là điều không thật. Là điều không thật. Bởi vì sống chung với nhau vài năm thì anh cũng sẽ có những định kiến và thiên kiến về người đó. Nhưng anh luôn có một ý thức rằng trong người đó sẽ luôn có những điều gì đó mà mình chưa bao giờ chạm được vào. Cũng như trong mình sẽ luôn có những cái điều gì đó mà cái người ở cạnh mình mấy năm kia kìa cũng không bao giờ chạm được vào. Và có thể người ta đã khác mà mình không biết, đúng không anh? Người ta có thể khác từng ngày từng giờ. Heraclit, một nhà triết học cổ đại, nói một câu cực hay: không ai có thể tắm 2 lần trên một dòng sông. Và chúng ta phải luôn nhìn sự vật hiện tượng trong một xu thế là nó hoàn toàn có thể biến đổi. Nó hoàn toàn đi theo quy luật vô thường. Chứ còn chúng ta cứ định kiến với người ta mãi đó, thì lúc đó người thiệt là nhận thức của chúng ta, chứ không phải là người ấy. Em nghĩ cái ý này rất hay. Thật ra giống như em nghĩ là một cái bẫy mà chúng ta rất là dễ rơi vào, đó là đôi khi chúng ta sẽ dễ không hiểu được sự thay đổi của người gần chúng ta nhất. Chính xác đấy. Định kiến cầm tù chúng ta. Nhưng mà làm thế nào để thoát khỏi định kiến? Thì đôi khi đó em phải có một cái năng lực là xoay nghiêng, xoay ngược các vấn đề. Có một thi sĩ
đến gặp Basho, tức là một nhà thơ haiku rất nổi tiếng của Nhật Bản, và đọc một bài thơ như thế này: chuồn chuồn ớt, chuồn chuồn ngô, cắt cánh quả ớt. Tức là em hình dung con chuồn chuồn ngô ấy, mà cắt đi 2 đôi cánh thì cái thân nó màu đỏ giống như quả ớt. Nhưng mà không ngờ Basho làm một cái việc kinh ngạc. Nó đọc ngược: quả ớt chắp cánh chuồn chuồn ngô. Vẫn chừng ấy 3 chi tiết là quả ớt này, là chuồn chuồn ngô này, là cái cánh. Nhưng mà nếu như đọc xuôi bài thơ đó thì chuồn chuồn ngô cắt cánh thành quả ớt. Tức là em đang nhìn sự vật hiện tượng trong cảnh nó đang bị cắt đi, nó đang bị héo úa đi. Nhưng em nhìn từ một quả ớt mà lại thêm vào một đôi cánh để trở thành một con chuồn chuồn để bay lên, thì em đang nhìn sự vật hiện tượng một cách sinh sôi. Em đang nhìn sự vật hiện tượng trong tính vận động của nó. Và chừng ấy những chi tiết, nhưng cách nhìn của em nó thể hiện 2 cách nhìn rất là khác nhau. Nó cũng giống như một cái ví dụ mà người ta hay lấy đó, một nửa cốc nước. Người lạc quan thì sẽ bảo là đây là cốc nước đầy một nửa. Người bi quan thì sẽ bảo là đây là một cốc nước vơi một nửa. Đó, em thay đổi các góc nhìn thì tự nhiên chừng ấy những chi tiết thôi mà nó khác nhau. Nhưng mà riêng trong trường cốc nước đó thì anh xin bổ sung thêm một góc nhìn thứ 3. Nhà duy lý sẽ không nói đầy hay vơi. Bởi vì đầy hay vơi là em cho chất liệu cảm xúc của em để em đánh giá một hiện tượng. Mà một nhà duy lý sẽ nói thế này này: lượng nước trong cốc bằng một nửa cái sức chứa của cái cốc. Cho nên ý anh muốn nói là chừng ấy những sự vật hiện tượng, nhưng cách em nhìn vào các sự vật hiện tượng nó sẽ thể hiện là em có bị cầm tù bởi định kiến hay không. Nếu như vậy thì cái cách mà anh Phan Đăng xây dựng cái chủ đề cái cuộc đối thoại thì anh sẽ làm như thế nào? Thứ nhất là đặc điểm của nhân vật. Em phải mài giũa cái góc độ chuyên môn của nhân vật đó. Tức là em phải hiểu nhân vật đó rất là kỹ. Nhưng điều thứ 2 nữa là thế này này, nó đến từ tâm thế của người đối thoại. Ủa, em đối thoại với mục đích gì vậy? Em đối thoại với một cái mục đích ăn thua với người ta? Hay là em đối thoại với mục đích hỏi người ta về những điều em không biết? Hay là em đối thoại với mục đích là em đang đại diện cho khán giả, cho độc giả, để có thể vận dụng những tri thức của người ta? Thì anh nghĩ rằng đấy là 2 cái tiêu chí rất quan trọng để quyết định chủ đề của một cuộc đối thoại. Anh có áp dụng hai cái kỹ năng, hai cái checklist quan trọng giống như anh vừa chia sẻ với em trong chuyện đối thoại với chính mình không? Cái chuyện đối thoại với chính mình đó thì nó đến từ một câu hỏi rất lớn, luôn luôn thường trực ở trong mình, mà anh rất muốn người trẻ là thường trực câu hỏi này: ta là ai? Tại sao chúng ta phải đối thoại với chúng ta? Rốt cuộc cũng để trả lời một câu hỏi lớn nhất của triết học, của sinh tồn: ta là ai? Hùng là một dân marketing. Thế tại sao tự nhiên Hùng lại tham gia rất nhiều những dự án về giáo dục? Trước khi mà em đưa ra một quyết định đó, anh tin chắc rằng là em đã quay vào trong em để mà trả lời cái nhức nhối lớn nhất em là ai. Rồi ngày mai, ngày kia, nhỡ đâu Hùng lại thôi hẳn marketing thì sao? Điều đó rất bình thường. Cho nên đó, đối thoại với chính mình ấy, nó phải là một mảnh vỡ của một cái câu hỏi ám ảnh: ta là ai? Em muốn bổ sung thêm 2 câu hỏi để hiểu rõ hơn là tôi đến cuộc đời này để làm gì. Cái điều gì khiến tôi cảm thấy có ý nghĩa, điều gì khiến tôi cảm thấy hạnh phúc? Thật ra nó cũng là hệ quả của câu hỏi ta là ai mà. Khi ta hỏi ta là ai thì ta cũng biết rằng là ta đến cuộc sống này để làm gì. Mà thật ra mà nói, Hùng có quyết định được là từ những các cái mầm sống đầu tiên là Hùng có biết được đến cuộc sống này để làm gì không? Cho nên Ấn Độ cách đây vài năm có một vụ kiện rất là nổi tiếng. Một người kiện bố mẹ mình vì đã sinh ra mình. Bởi vì anh ấy thấy rằng là cái đời sống này anh ấy không có ý nghĩa. Và anh ấy thấy rằng là anh ấy không cần được sinh ra. Người ta có thể đồng tình với anh ấy, người ta có thể chỉ trích anh ấy, nhưng nhìn ở góc độ triết học, nó là một gợi ý rất quan trọng. Cho nên đó, khi chúng ta còn là một cái tế bào nào đó được hình thành trong bụng của một người phụ nữ,
tất cả chúng ta đều không quyết định được việc là chúng ta có trở thành một con người hay không. Thành ra khi mà chúng ta lớn lên, chúng ta trở thành con người xã hội này, chúng ta mới quay vào bên trong để hỏi: ta là ai? Ta đến cuộc sống này để làm gì? Và ta sẽ làm gì? Anh đang có bao giờ đối thoại với bản thân và chấp nhận rằng trong cái yếu tố về tìm hiểu về nhân vật lại là chính mình á, cả những khoảng tối không, cả những cái điều mà mình có thể nghĩ không nghĩ mình tệ như vậy, thì anh đang có trải qua cái đó không? Anh trải qua điều đó rất nhiều và rất thường trực. Chúng ta không phải thần thánh. Chúng ta là con, sau đó chúng ta là người. Và những tàn tích của phần con ở trong ta đó là lớn chứ em. Cho nên nếu như chỉ biết nhìn vào những cái đẹp của mình mà không biết nhìn vào những cái u tối của mình, thì đấy không phải là một cuộc đối thoại lành mạnh. Một cuộc đối thoại lành mạnh với chính mình đó là nhìn cả vào bóng tối trong mình. Có một dạo đó, anh thấy là anh đã từng làm những cái điều nó hơi kỳ quặc. Anh bắt đầu đi tìm các lý thuyết để giải mã. Thì mười mấy năm trước đó, lần đầu tiên đọc Sigmund Freud, một nhà phân tâm học người Áo rất là nổi tiếng, cha đẻ của lý thuyết vô thức, thì anh bắt đầu dần dần mình bắt đầu giải mã được những cái tại sao mình lại như thế. Ví dụ, Sigmund Freud nói rằng là vô thức nó quyết định rất nhiều đến con người của ta, đến các quyết định của ta, đến những các cái dục vọng của ta, đến libido của ta. Thế thì mình đã hiểu gì về vô thức? Thì khi anh đọc về cái lý thuyết vô thức đó, anh bắt đầu giải mã được một số vấn đề của mình. Nhưng mà trong những cái kiểu người như chúng ta, anh tin là Hùng chắc cũng giống anh, là một thế giới tinh thần nó sẽ đầy những vấn đề. Thì chừng ấy lý thuyết là chưa đủ. Chúng ta lại tìm đến những tâm lý học, chúng ta tìm đến những tôn giáo học, chúng ta tìm đến triết học. Khi anh tìm đến những cái tác phẩm đó đó, không phải là để trang bị tri thức gì đẹp đẽ cho mình đâu, mà thật ra đầu tiên là để giải mã chính con mình này, giải mã những góc tối của mình này. Và toàn bộ cái quá trình đọc những cái tác phẩm đó đó là một quá trình mà anh đối thoại với con người bên trong. Đến tận bây giờ vẫn đối thoại. Cho nên đó, ở trong thiền người ta làm một cái điều rất quan trọng. Em phải có một năng lực tách mình khỏi mình để quan sát chính mình. Em có đọc cái tác phẩm Homo sapiens của Harari không? Anh đọc cái tác phẩm đó đến lần thứ 3, anh mới chợt nhận ra rằng cái nguyên lý cơ bản nhất của ông Harari là gì? Chính là thiền Vipassana trong tác phẩm này. Ông ta tách ông ta khỏi con người. Ông ta tách ông ta khỏi cái giống loài của chúng ta đây để nhìn về giống loài này. Và anh cảm giác rằng là ông ta không đứng trong tâm thế là một người của nhân loại viết về nhân loại, mà một người tách mình khỏi cái nhân loại này để nhìn một cách trung thực về nhân loại này theo góc độ của mình. Và nhờ thế ông ta có những các cái lý giải mặc dù gây tranh cãi nhưng thú vị. Cho nên năng lực phân tách bản thân là một năng lực cực kỳ quan trọng. Anh còn phân tách bản thân đến mức như thế này. Anh tự viết thư cho anh. Ví dụ, trước đây anh là một người hay nổi nóng. Sau mỗi một lần nổi nóng như thế đó, anh viết thư cho anh: này Phan Đăng, lúc đấy mình đã làm điều này điều này, tại sao mình lại làm điều này điều này. Và việc mà anh đọc lại những cái bức thư đó đó chính là một quá trình trị liệu để vừa quan sát con người bên trong của mình và vừa sửa chữa con người bên trong của mình. Cho nên hôm nay tiết lộ vui vui với Hùng một chút là anh dạo này, thật ra trong vài năm trở lại đây nữa, anh còn tham gia công tác trị liệu. Mà vừa rồi anh cũng trị liệu thành công cho một số những người gần gũi với mình. Và đấy chính là đối thoại đó. Em quan sát em là em đang đối thoại với chính em. Sâu thẳm của đối thoại đó, nó chính là ở chỗ đó đó. Và cái điều đó nó quan trọng hơn so với việc em phải đi tìm một người ngoài em để em đối thoại. Có nghĩa là anh Phan Đăng đã thấy rằng cái điều này nó quan trọng, điều này có ý nghĩa, nên bắt đầu anh mới dành thời gian cho cái chuyện mà trị liệu, đúng không anh? Anh thấy nó có ý nghĩa từ khoảng 10 năm trở lại đây. Nhưng mà trong 5 năm trước đó đó, anh loay hoay.
Anh loay hoay đi tìm các phương pháp để mà đối thoại và giải mã những góc ở trong mình. Chỉ khoảng tầm trong 5 năm gần nhất này thì anh bắt đầu tìm ra con đường. Trước đấy là anh cũng nghiên cứu rất nhiều thứ. Không chỉ là Sigmund Freud đâu, không chỉ là Phật giáo đâu, rồi kể cả một số tôn giáo khác, rồi kể cả phương pháp NLP, rồi kể cả một số những phương pháp chữa lành khác, ví dụ như chuông xoay. Anh đã nghiên cứu rất nhiều thứ. Đấy. Nhưng mà anh thì có một cái tinh thần thế này. Anh có nghiên cứu cái gì đó thì cũng đều trên một cái tinh thần là hoài nghi. Hoài nghi. Kể cả em đọc sách em cũng cần phải hoài nghi. Đọc sách cũng là một cuộc đối thoại. Thì một câu nói rất hay được cho là của Mạnh Tử: đọc sách mà tin hết vào sách ấy, thì đừng đọc còn hơn. Cũng như là những gì anh nói ngày hôm nay, em cũng nên hoài nghi. Và anh cũng tự hoài nghi chính anh. Đấy, cái tinh thần hoài nghi đó là rất quan trọng. Mà em chỉ có thể đối thoại được nếu em có tinh thần hoài nghi đó. Chứ em nhất coi cái gì đó là một chân lý là em rất khó đối thoại. Em chỉ phục tùng theo cái chân lý đó. Cho nên để đối thoại được là phải có ý thức về sự hoài nghi. Hoài nghi chính mình cũng là một điều rất quan trọng. Chúng ta chỉ có cái ý thức hoài nghi chính mình thì chúng ta mới dám nhìn vào góc tối của mình chứ. Bản thân của cái tôi là gì? Cái tôi là một thứ rất nguy hiểm. Lúc nào nó cũng muốn vuốt ve thôi. Và khi chúng ta mới lớn đó, ai khen ta một câu đó, ta sướng cả ngày. Bây giờ thì ta mới thấy rằng là điều đó nguy hiểm quá. Để cho người ta vuốt ve cái tôi của mình và chính mình vuốt ve tự sướng với cái tôi của mình thì rất nhiều những cơn lầm lạc và cạm bẫy đang chờ mình. Nhưng khi mình có một năng lực hoài nghi chính mình thì mình dũng cảm nhìn vào góc tối của mình. Và nhìn được vào góc tối của mình thì tìm được các phương pháp để mà ứng xử với những góc tối đó. Cho nên đối thoại với chính mình, soi vào bên trong của mình, biết thương những bộ phận cần thương của mình, biết hoài nghi với những điều cần hoài nghi của mình, ví dụ như hệ tư duy, ví dụ như định kiến, ví dụ như thiên kiến. Đấy là một cái quy trình cực kỳ quan trọng để mà tự trị liệu cho chính mình. Em nghĩ thứ nhất là đầu tiên nó phải đến từ cái sự khao khát muốn được biết. Nếu chúng ta không có cái khao khát được biết, khao khát khám phá cái điều chúng ta chưa biết á, thì chúng ta đang tự đóng cánh cửa chúng ta rồi. Rồi việc thứ hai đó là câu chuyện giống như em nói là hoài nghi tích cực anh hả? Đúng. Có nghĩa là mình luôn luôn có một cái sự chất vấn, có một sự thắc mắc và muốn nhìn thấy một cái câu chuyện ở nhiều cái khía cạnh chứ không chỉ là một cái khía cạnh. Và thứ ba giống như nói có thể là nó phải có cả một cái tình yêu thương. Một cái tình yêu thương tại vì yêu thương phải đúng đối tượng nhé. Thì em nghĩ là một cái sự yêu thương đó nó mới khiến cho mình có một cái tâm thế cho cái cuộc đối thoại đó nó đúng. Vì nếu mình có một cái sự yêu thương, nếu mình có một cái sự khao khát muốn được biết và kèm một cái sự hoài nghi tích cực á, thì mình đã có những cái chất liệu ban đầu để có cái cuộc đối thoại. Em tạm dùng từ là hữu ích hay gọi là có ý nghĩa, và nó dùng được cho cả những cái cuộc đối thoại với chính bản thân mình và dùng được cả những đối thoại với những cái người, những cái sự vật, sự việc ở thế giới xung quanh mình đó. Hùng nói rất là đúng, nhưng anh rất muốn biên tập một chữ thôi, 2 chữ thôi: hoài nghi tích cực. Anh muốn bỏ chữ tích cực đi. Anh nghĩ là đã hoài nghi là luôn tích cực. Chỉ có đa nghi mới là không tích cực. Hoài nghi là một phương pháp của tư duy. Tôi tư duy tôi tồn tại, nhưng tôi hoài nghi thì tôi mới tư duy. Hùng vừa nói tổng kết lại những cái kỹ năng rất quan trọng để mà đối thoại với người khác cũng như đối thoại với chính mình. Anh muốn bổ sung thêm rằng là thật ra đó, với người khác hay với chính ta đó, ta cũng phải có một cái kỹ năng thế này này: tôn trọng sự khác biệt. Cái điều này quan trọng vô cùng. Ngày xưa anh mới lớn ý, anh có một cái tật rất nguy hiểm. Ví dụ anh thấy Hùng có một vài điểm mà không giống như anh mong muốn là anh không bao giờ nói chuyện với Hùng. Và thậm chí lại tưởng rằng là thế mới là người quân tử. Hồi đấy học sách vở mà, ôi cái người đấy có một vài cái điểm xấu đó, mình không chơi. Và nếu như ai đó mời đi sự kiện mà có người đó đó, là mình lấy cớ mình không đi. Và tưởng thế mới là quân tử. Theo kiểu hình tượng của các cụ đồ nho ngày xưa đó, mà người ta gọi là cụ đồ mà có độ tiêu cực là cụ đồ gàn. Chính ra hồi mới lớn là anh bị cái đó.
và anh bịt luôn cánh cửa đối thoại với những người đó. Nhưng bây giờ anh làm nghề rồi và anh va vấp rồi, anh mới chợt thấy thế này này. Thật ra đối thoại với người cùng tông với mình thì quá đơn giản, nhưng mà đối thoại được với người khác mình á, đấy mới là điều khó khăn. Mà điều khó làm được thì mới giỏi. Và tại sao mình lại làm được? Thứ nhất là mình nhìn cái xu thế của thế giới. Mỹ và Trung Quốc, ai cũng nói là hai siêu cường, và ai cũng nói là hai siêu cường đó đối đầu, nhưng họ vẫn đối thoại với nhau đấy chứ. Đến hai siêu cường họ đối đầu mà họ vẫn tìm được những khía cạnh để đối thoại. Thế còn nếu hai quốc gia mà không đối thoại được với nhau đó, là nguy cơ chiến tranh này, Nga-Ukraine. Đó là nhìn ở góc độ thế giới. Nhìn góc độ vi mô, nếu em không đối thoại được với những người khác em đó, thì em sẽ đơn điệu hóa thế giới tinh thần của em. Và em sẽ hiểu cái thế giới này, cuộc đời này một cách rất nhỏ hẹp. Anh tiếp tục ví dụ để cụ thể dễ hiểu là anh sống với một người, và người đó có những điểm rất khác anh. Ví dụ như thế giới âm nhạc của bạn đó là gì? Là Sơn Tùng MTP, là Ngọt, là Bùi Lan Hương, tức là những bạn rất trẻ. Thế còn thế giới âm nhạc của anh là gì? Là Đoàn Chuẩn, là Từ Linh. Và lúc đầu đó, khi mà bọn anh mới ở cùng nhau, là hai cái thế giới âm nhạc đó nó không đối thoại được với nhau. Và có những lúc mà người nọ hơi khó chịu khi nghe nhạc của người kia. Nhưng anh bảo là nếu như thế này thì không ổn. Vậy thì phải làm thế nào đây? Thì đầu tiên bọn anh sử dụng một phương pháp là chia giờ ra nghe nhạc. Tức là nghe cái âm ly chung, cái loa chung ở trong nhà đó, là chia giờ ra nghe. Và đã chia giờ là tôn trọng thời khóa biểu của nhau. Nhưng mà sau đó anh tiến đến một cái phương pháp. Anh bảo rằng là ok, có thể cái thế giới âm nhạc của bạn đó không phải là thế giới âm nhạc của mình. Thế nhưng tại sao mình lại đóng lòng mình lại? Có thể là mình không nghe được Sơn Tùng MTP, nhưng mà việc mà mình cần biết đến bạn đó là hữu ích chứ. Nó cho thấy là cái nhịp đập âm nhạc của cái thời hiện đại như thế nào. Và dần dần anh nghe. Anh nghe đến tận bây giờ anh cũng không thích, nhưng anh rất tôn trọng và anh thấy đấy là một điều cần thiết. Như vậy là anh đã thấy là anh tiến bộ hơn so với chính anh. Từ cái chỗ là mình không nghe được đến cái chỗ mình nghe được. Trong chính trị học người ta có một cái cặp phạm trù là đối tượng và đối tác. Ví dụ Hùng mà là đối tác của anh thì quá đơn giản. Anh em ta lúc nào cũng đối thoại được với nhau. Nhưng Hùng mà là đối tượng của anh thì sao? Thế không đối thoại à? Không. Thì trong chính trị học người ta nói thế này này. Phải tìm những mặt đối tác trong đối tượng, và chúng ta đối thoại ở những mặt đối tác của nhau. Và thế giới bây giờ vận động trên tinh thần đối thoại. Con người phát triển nhờ kỹ năng đối thoại. Đối thoại với người giống mình và đối tác của mình không nói làm gì, nhưng phải biết tôn trọng những điểm khác biệt. Phải tìm ra những điểm giao thoa trong một cái thế giới, hai cái thế giới rất khác biệt để đối thoại. Đấy mới là điều quan trọng. Còn nếu em không biết tôn trọng cái sự khác biệt đó để mà đối thoại với những người khác em, thì cuộc sống đơn điệu lắm. Đúng như ông Nhân nói là mình đừng đóng cái cánh cửa của mình lại, hay mở rộng cái cánh cửa. Thật ra có thể là mình có thích nghi hoặc là không thích nghi, nhưng mà qua đó thì mình cũng nhìn thấy một thế giới rộng lớn hơn. Thứ hai nữa là mình cũng là cái cách để mình hiểu rõ bản thân mình hơn. Ví dụ như là mình đã thử rồi, có thể là vẫn là cái âm nhạc của anh nó vẫn không phải là âm nhạc của MTP hay là âm nhạc của, nhưng mà anh sẽ hiểu được là âm nhạc của họ là gì, tại sao họ có cái âm nhạc đó. Và có thể giống như em muốn dùng lại cái từ của anh, đó là sự tôn trọng. Đúng. Thì mình sẽ nhìn nhận là mình sẽ không nghe để phán xét. Đúng. Không xem để nhận định là tại sao người ta có thể nghe thấy âm nhạc này ta. Mình nhận là mình phải đặt câu hỏi là tại sao mọi người lại yêu thích, đâu là cái điểm sáng trong cái dòng chảy âm nhạc này. Đúng. Đâu là cái điểm thú vị trong cái dòng chảy âm nhạc này, cái mà mình cũng cần phải lắng nghe, mình cũng cần phải tìm hiểu. Và mình phải thấy thế này này, có những cái mình không thích nhưng mà người khác thích. Có những cái mình không thích, nhưng chính từ những cái mình không thích đó thì thế giới nó mới vận động. Chứ nếu như thế giới mà chỉ vận động với những điều mình thích thì mình sẽ gặp hai cái ông nội này luôn. Một là ông Hitler, hai là ông Pol Pot. Cho nên là phải biết tôn trọng những điều mình không thích.
Và anh rất thích cái điều mà Hùng vừa nói là đừng khởi tâm phán xét. Em có thấy mạng xã hội bây giờ một cái tâm phán xét nó tràn lan không? Đôi khi người ta chưa hiểu gì về mình lắm, đúng không? Nhưng mà người ta có thể lao vào để nói những cái điều rất thậm tệ về mình. Mình không phán xét điều đó, nhưng mình quan sát điều đó để mình không làm lại điều đó với người khác. Đừng làm người ta tổn thương. Đấy là điều quan trọng lắm. Em nghĩ là mình có thể nhìn thấy được nhiều thứ ở mạng xã hội lắm đó. Giống như từ góc độ của em, một trong những điều mà thật sự rất là có cảm hứng với em khi nhìn mạng xã hội đó là có cái nhìn khác về sự thật. Rất đúng đấy. Đó là một phần sự thật hay là toàn bộ sự thật. Rồi sự thật đó nó có quan điểm cá nhân hay không, mà không có quan điểm cá nhân. Và những cái sự thật khác nhau nó kết nối những con người khác nhau. Thì đó là những thứ mình thấy được. Thì giống như mình nói là đó là cái cách mà có thể anh em mình vẫn đang đối thoại với mạng xã hội. Cách mình quan sát, cách mình nhìn thấy, cách mình học những cái bài học nó khác mình. Và mình vẫn đang tham gia mà. Yeah. Anh có khước từ mạng xã hội đâu. Anh vẫn đang tham gia Facebook mà. Anh vẫn có kênh YouTube mà. Chỉ có điều là mình quan sát để mình biết rằng là mình sẽ định vị mình như thế nào. Cho nên ấy, có một cái ý này cũng phải nhấn mạnh, không thì các bạn trẻ lại lầm tưởng này. Chúng ta mở cánh cửa để mà tôn trọng tất cả những thứ khác mình, nhưng phải dựa trên một cốt lõi của mình. Bởi vì nếu không cẩn thận đó, chúng ta lại áp dụng cái này một cách quá tả, thì mở một cánh cửa A, chúng ta lại bị quấn theo cánh cửa A. Mở cánh cửa B, chúng ta lại quấn theo cánh cửa B, bị quấn đi hết từ cánh cửa nọ đến cánh cửa kia. Cho nên chúng ta mở cánh cửa, chúng ta tôn trọng những điều khác biệt với chúng ta, nhưng chúng ta lại phải trên một cốt lõi bản sắc cố gắng tạo dựng của ta. Hòa nhập nhưng không hòa tan nằm ở chỗ đó. Yeah. Em rất cảm ơn anh Đăng. Em nghĩ là cái phần chia sẻ vừa rồi là một cái kết thúc rất là đẹp. Nó gợi ra nhiều cái suy nghĩ. Bởi vì thật ra Edutation thì em hay nói với những cái khán giả của Education là thật ra là đây là một buổi nói chuyện nó rất là ngắn ngủi. Thật ra trong một thời gian 60 đến 90 phút thì thật sự mà rất khó để chúng ta có thể truyền tải đầy đủ nội dung. Thậm chí là nó cũng chỉ là một cái góc nhìn của một anh Phan Đăng, của một ông Hùng Võ thôi. Nó cũng chưa chắc đã là phản ánh sự thật, nhưng mà nó sẽ gieo những cái suy nghĩ, gieo những cái food for thought, có là những cái điều mà khiến mà mọi người có thể suy ngẫm và tìm hiểu thêm tùy theo nhân duyên và sự quan tâm của mỗi người. Thì đó là cái ý nghĩa của cái Education này. Như đó là cái ý nghĩa của buổi nói chuyện hôm nay. Khi mà em rất là cảm ơn anh Phan Đăng đã đến với Education để chia sẻ về cái chủ đề đối thoại. Đặc biệt là em nghĩ cái phần mà mọi người sẽ nhận được rất là nhiều cái lợi ích, đó là cái phần đối thoại với bản thân, đối thoại với chính mình, là cái mà em nghĩ rằng á người trẻ cần. Và những cái kinh nghiệm mà giờ anh Phan Đăng chia sẻ, em nghĩ nó sẽ hữu ích để cho các bạn ấy tham khảo. Dĩ nhiên là mình hiểu là thật ra là các bạn ấy sẽ cũng có trải nghiệm của các bạn ấy thôi à. Các bạn ấy cũng sẽ giống như anh em mình cách đây 10 năm thì cũng sẽ nghe để rồi nghe. Nhưng mà mình cũng sẽ dùng chính cái trải nghiệm bản thân của mình để mình khám phá nó, mình học hỏi từ nó. Nhưng mà buổi hôm nay thì đối với em nó giống như là một cái buổi gieo duyên vậy đó. Thì em hy vọng rằng cái buổi nói chuyện này của anh em mình nó sẽ giúp ích cho rất nhiều người, giúp ích cho những cái bạn mà quan tâm đến Education, quan tâm đến Vietcetera. Và rất là cảm ơn anh Đăng đã đến với Education ngày hôm nay. Anh rất là cảm ơn Hùng Võ và cảm ơn Vietcetera đã mời anh bay từ Hà Nội vào đây để được đối thoại với Hùng Võ. Và trong suốt 1 tiếng vừa rồi đó thì thật ra anh làm 2 việc. Thứ nhất đó là anh vừa lắng nghe và quan sát các câu hỏi của em. Nhưng mà thật ra anh làm một việc thứ hai này nữa này, là anh cũng quan sát chính anh đấy. Suốt cái thời gian vừa rồi đó là anh cũng vừa phân tách hỏi anh để anh quan sát lại tất cả những các cái câu trả lời của anh. Thế bây giờ anh mới nhìn lại thì cái chánh niệm đó, cái toàn bộ cái quá trình quan sát đó nhà Phật gọi là chánh niệm. Thì anh mới chợt thấy rằng là ok, những gì mình nói hôm nay nó cũng rất là giản dị và nó vừa cỡ của mình, nó không có cái gì gồng lên cả. Thì sau khi mà tách mình khỏi mình để mà đối thoại với Hùng Võ thì anh thấy rằng là mọi thứ nó vừa vặn, nó nhẹ nhàng. Và hy vọng là một chút vừa vặn nhẹ nhàng như thế cũng thấm lan tỏa được một điều gì đó đến những người trẻ đang xem chương trình của chúng ta. Xin chào và hẹn gặp lại em vào một dịp nào đó. Dạ, xin chào và hẹn gặp lại.